Mọi người thường khá là tiêu cực khi mà một du học sinh ở lại. Hi! Ok, ngày hôm nay thì mình muốn chia sẻ với các bạn về một cái chủ đề mà dạo gần đây rất là nhiều người hỏi mình, đó là đi du học thì sẽ ở lại hay là quay về Việt Nam. Thực chất từ bé đến giờ, khi mà mình thấy mọi người bàn về cái chủ đề là một du học sinh khi họ đi du học thì họ sẽ ở lại hay quay về, mọi người thường khá là tiêu cực khi mà một ai đó ở lại cái nước mà họ du học thay vì quay về Việt Nam. Dĩ nhiên là ai cũng muốn những bạn đi du học quay trở về để xây dựng và đóng góp cho đất nước, bởi vì nước mình còn chưa phát triển. Thực ra là nước đang phát triển, nhưng mà đó là điều dễ hiểu đối với mọi người khi mà ở nhà sau một năm đi du học và tích góp tất cả những cái suy nghĩ, bài báo hay là cuốn sách nào đó mình đọc, mình có những cái quan điểm khác về cái vấn đề này và mình sẽ chia sẻ nó sau đây. Trước tiên mình phải khẳng định lại đây là những quan điểm, ý kiến mình có được trong vòng một năm mình đi du học tại Singapore, và trong nhiều năm suy nghĩ, đọc và tìm hiểu về cái vấn đề này. Trong tương lai hẳn là nó sẽ có nhiều thay đổi đấy, chưa biết được, nhưng mà nội dung của cái video này sẽ là những gì mà mình có được cho tới thời điểm hiện tại. Theo quan điểm cá nhân của mình, việc mà một du học sinh chọn ở lại hay là quay về, nó thực sự không quyết định người đó có yêu nước hay không, hay là người đó có muốn đóng góp cho đất nước của mình hay không. Bởi vì theo một thông tin mình tìm được từ khảo sát của The Institute for International Education of Students, hay viết tắt là IES, tìm hiểu về ảnh hưởng lâu dài của việc du học đối với một cá nhân trong đời sống hay là công việc cũng như học tập, thì có một cái fact rất là hay mà khi đọc mình muốn chia sẻ ngay, đó là 98% sinh viên đi du học khẳng định rằng việc đi du học đã giúp họ hiểu hơn về văn hóa cũng như là những mặt hạn chế của đất nước họ. Nó thực sự quá đúng, bởi vì khi bạn ở Việt Nam, bạn ở cái quốc gia của chính bạn sinh ra, bạn đã quen với cái cách mà mọi người hành động, mọi người cư xử và suy nghĩ, cho nên bạn không có lý do gì hoặc là không có động lực để mà tìm hiểu về văn hóa, về cái lý do tại sao con người ở đất nước mình lại hành xử như vậy. Nhưng khi bạn đi ra ngoài á, thì bạn là một điều mới mẻ đối với sinh viên các nước. Họ sẽ luôn luôn có một cái sự tò mò nhất định về văn hóa của bạn, buộc bạn phải tìm hiểu, phải suy nghĩ lại xem là lý do vì sao mà ở nước mình mọi người lại nghĩ theo cái cách này, không phải là cách khác. Trong cái quá trình mà tìm hiểu như thế, đối với cá nhân mình hiểu rõ hơn về cái lý do, về cái nguồn cội, về cái bản sắc văn hóa dân tộc, và mình cảm thấy yêu nó hơn. Thật sự là như vậy. Gọi là sao, mình cảm thấy gắn kết hơn và càng cảm thấy tự hào khi mình chia sẻ một cái gì đó về văn hóa của đất nước mình. Dĩ nhiên mình cũng tìm được nhiều mặt hạn chế, nhưng mà cảm xúc cá nhân đó thì mình sẽ thấy yêu nó hơn, tại vì mình đã hiểu rõ được nó nhiều hơn trước. Cho nên khẳng định là cái việc một người ở lại hay quay về á, mình không thể đánh giá được là họ có yêu nước hay không, họ muốn đóng góp cho đất nước hay không. Nói về cái việc mà họ ở lại thì mình sẽ lấy một cái ví dụ điển hình. Thì đây là cái khảo sát của Plus One mình tìm được trên US National Library of Medicine. Trong cái khảo sát này, khi mà tìm hiểu về lý do tại sao một sinh viên quốc tế chọn đi du học ở Mỹ, thì hơn 80% họ tin rằng ở Mỹ có một nền giáo dục tốt hơn, đâu đó trên 70% tìm kiếm cơ hội việc làm, và chỉ có khoảng 20% mọi người chọn đi Mỹ bởi vì họ muốn ở lại Mỹ thôi. Thì đây là cái lý do đầu tiên. Khi xét đến cái việc sau tốt nghiệp họ ở lại hay là rời khỏi Mỹ thì nó lại là một kết quả hoàn toàn khác. Hơn 80% mọi người chọn ở lại Mỹ bởi vì họ tin rằng cái cơ hội việc làm ở Mỹ tốt hơn, kèm theo đó là chất lượng cuộc sống tốt hơn, lương cao hơn. Và lý do mà một sinh viên chọn quay về hơn 70% là vì gia đình, bạn bè, và đâu đó khoảng 30% là vì lý do văn hóa, và chỉ khoảng 20% tin rằng cơ hội việc làm ở các nước khác sẽ tốt hơn ở Mỹ. Cũng trong cái khảo sát này, người ta đã chỉ ra là cái việc mà một người chọn ở lại hay là rời đi phụ thuộc rất nhiều vào cái nhận thức và cái mối quan hệ họ có được trong thời gian đi học. Đối với kinh nghiệm cá nhân của mình á, thì sau một năm học ở Sing, mình có cơ hội tìm hiểu một số nền kinh tế của các quốc gia mà đang trên đà phát triển á, thì mình thấy thế này. Đông Á, Nam Á
Ấn Độ và một số nước Nam Mỹ sẽ là những quốc gia mà nền kinh tế phát triển vượt bậc trong thời gian sắp tới. Lý do là vì đây là các nước đang phát triển, gọi là emerging market, tức là nếu mình nhìn theo cái biểu đồ thì nó đi lên như thế này, đúng không? Mình sẽ có nhiều cơ hội, bởi vì cứ hình dung là khi bạn du học ở một nước phát triển, bạn thấy được cái sự phát triển của đất nước đó và bạn nhìn ra được là ok, ở nước mình có chỗ nào đó mà chính cái kiến thức của mình có thể có ích á, thì bạn sẽ dễ dàng sử dụng nó để tạo dựng một cái mô hình doanh nghiệp hay là để phát triển cái sự nghiệp của bạn ở cái quốc gia đang phát triển đấy. Nhưng ngược lại, bạn ở quốc gia phát triển thì mọi thứ dường như nó đã đạt đến cái tầm mà với cái kiến thức, suy nghĩ và kinh nghiệm của bạn không thể phát triển hơn được nữa, thì dĩ nhiên là cái cơ hội nó sẽ ít hơn. Từ thông tin của Bộ Giáo dục của Trung Quốc thì 80% du học sinh Trung Quốc trở về đất nước. Thì mình đọc được một số lý do ở đây, đó là họ tin rằng cái việc đi du học sẽ giúp họ phát triển kỹ năng và sau đó khi mà quay về đất nước họ sẽ trở thành một đối thủ đáng gờm. Chính vì như vậy thì họ nghĩ rằng họ nên quay về thay vì ở lại cái quốc gia mà họ du học và cạnh tranh một cách khổ cực với cái thị trường lao động ở bên đó. Cho nên tóm lại, nếu như bạn đi du học, bạn chọn ở lại vì mức thu nhập cao, chất lượng cuộc sống cao, chuyện đó hoàn toàn ok. Nhưng nếu mà bạn tìm một nơi có nhiều cơ hội thì mình xin khẳng định là không hẳn cái việc ở lại một quốc gia phát triển là một quyết định tốt. Thực chất, giáo viên, kể cả những nghiên cứu, thầy cô mà mình học đều khẳng định Việt Nam hay là Đông Nam Á là những quốc gia mà trong thời gian tới sẽ phát triển rất mạnh, và đó sẽ là cái nơi mà mọi người tập trung về vì họ tìm được rất là nhiều cơ hội để xây dựng sự nghiệp ở đó. Và mình cung cấp thêm một số thông tin trên Asian Development Bank, đó là mức tăng trưởng GDP của Việt Nam từ năm 2015 đến năm 2018 luôn ở mức trung bình khoảng 6,7, 6,8 cho đến mức cao nhất là trên 7%. Cứ nhớ ngày xưa khi mà học cấp 2, cấp 3 học về GDP này nọ, thấy con số thầy cô bảo nó cao thì mình biết nó cao thôi, đúng không? Chẳng thấy nó có ý nghĩa gì hết, nhưng mà nhìn lại thì nó khẳng định được là đây là một cái thị trường nơi mà bạn có thể đầu quân trở về sau khi bạn tốt nghiệp. So sánh nội riêng ở trong Đông Nam Á, Việt Nam có mức tăng trưởng GDP hàng năm cao nhất ở Đông Nam Á, hứa hẹn nha ha. Cho nên việc trở về Việt Nam là một quyết định không tồi nếu như bạn muốn xây dựng sự nghiệp cho mình sau khi du học. Nói người ta thì cũng phải nhìn lại bản thân mình, kế hoạch của mình là gì. Như video trước thì mình cũng có nói, đó là mình sẽ học 2 năm cuối ở Sydney và tốt nghiệp ở Sydney. Cái kế hoạch ngắn hạn của mình sẽ không chọn về ngay, mặc dù mình đã bưng ra rất là nhiều cái số liệu để chứng minh là ok, Việt Nam là một nơi rất là tốt, nhưng mình sẽ không về Việt Nam ngay. Thứ nhất là bởi vì visa của mình sẽ có thời hạn trong vòng 4 năm, thì mình muốn dành hết 4 năm đó ở Úc để học tập và làm việc, sau đó có cơ hội thi để lấy quốc tịch ở Úc. Vì sao? Vì mình cũng đã chia sẻ rồi, đó là mình rất thích đi du lịch và mình rất ghét cái việc mỗi lần muốn đi đâu đó phải chứng minh tài chính, phải làm hồ sơ thủ tục rất là phiền, rườm rà và mất rất là lâu để đến một nước nào đó. Đó là cái kế hoạch của mình, tức là mình sẽ lấy cái quốc tịch, cái passport ở đó ở Úc thì mình sẽ đi được nhiều nơi mà không cần phải apply visa các kiểu. Sau đó thì dĩ nhiên như mình nói, mình sẽ chọn một cái thị trường mà mình nghĩ là có cơ hội tốt cho bản thân, sự nghiệp của mình để mình đến. Không nhất thiết là ở Việt Nam, cũng không nhất thiết là ở Úc. Nói như vậy để các bạn hình dung là đối với một sinh viên đi du học, người ta sẽ không nghĩ là ok vì yêu nước cho nên trở về, hay là vì mình không thích nước mình cho nên mình ở lại, mà họ sẽ tìm một nơi có cơ hội phát triển cho bản thân họ để họ đến. Tóm lại, đi du học, ở lại hay trở về là tùy vào quyết định của mỗi người, tùy vào cái ưu tiên của họ. Họ ưu tiên phát triển sự nghiệp hay họ ưu tiên về mức sống, chất lượng cuộc sống, hay họ ưu tiên gia đình. Nhưng dù thế nào, họ cũng sẽ có lý do riêng cho mình, và điều đó không có song hành với cái mức độ yêu nước của một du học sinh. Chính vì vậy mình nghĩ là chúng ta không nên có thái độ tiêu cực khi một du học sinh nào đó chọn ở lại đất nước mà họ du học. Thời đại bây giờ không phải là ở đó là ở luôn, không phải là ở một đi không quay về, cho nên mình nghĩ là đó là cuộc sống cá nhân của họ. Hy vọng là video này giúp các bạn có thêm vài góc nhìn khác về chủ đề này và có thêm được một ít thông tin bổ ích gì đấy cho các bạn. Hẹn gặp lại. Bye.